Đêm tân hôn, người phụ nữ bị một đám lưu manh vây quanh. Người chồng lại đang quỳ rạp dưới đất, vô cùng kinh hãi. Lý Bảo Bảo, anh đứng lên đi. Anh liều mạng với chúng nó đi chứ. Nếu anh có bị tiện đi, kiếp sau Trần Tiểu Văn em vẫn gả cho anh. Bảo Bảo đang quỳ dưới đất như vừa nhận được mệnh lệnh. Sát khí toàn thân bỗng chốc tuôn trào. Em gái đừng hét nữa. Thằng đàn ông của em là hạng phế vật thôi. Để anh đây chăm sóc em thật tốt cho. Kẻ vừa lên tiếng là Lừa Tử. Đối với người đàn ông trước mắt này, hắn thực sự hiểu quá rõ rồi. Nổi tiếng nhu nhược khắp 10 dặm 8 phương, nhưng lại cưới được người phụ nữ mà bao gã đàn ông khao khát. Đó là Trần Tiểu Văn, nên ngay đêm đại hỷ của họ, một đám lưu manh đã tìm đến tận cửa gây sự. Bảo Bảo. Giây tiếp theo, một con hằng trực tiếp bổ thẳng vào mặt đối phương. Lừa Tử không kịp phản kháng, nằm gục dưới đất gào khóc thảm thiết. Nhìn bộ dạng có vẻ cực kỳ đau đớn. Mẹ kiếp, mày dám làm thật à? Trần Tiểu Văn chớp lấy thời cơ, tung một cước vào gã đàn ông bên cạnh. Khi gã đó ngã dầm xuống đất, Trần Tiểu Văn không quên bồi thêm mấy cước, đến khi đối phương không gượng dậy nổi. Nhất thời đám lưu manh trong phòng đều ngơ ngác. Lưu manh thì dám đánh lộn, nhưng chẳng mấy đứa dám tác động vật lý thật sự thế này. Thấy Lý Bảo Bảo cầm đồ chơi nhìn về phía mình, đám lưu manh vội vàng khiêng Tôn Cương đang bị thương, cùng với Lừa Tử chạy thục mạng ra ngoài. Hơn 10 giờ đêm, trong làng phần lớn mọi người đã đi ngủ, duy chỉ có một tiệm băng đĩa là còn mở cửa. Đậu Xanh, sao nó vẫn còn đuổi theo vậy? Kẻ đang bị khiêng, tay ôm khư khư chỗ hiểm là Tôn Cương sao? Đừng chạy, tụi mày hôm nay dám đến nhà tao, tao mà bắt được đứa nào là xử đứa đó. Đậu Xanh, sao tao nhìn giống cái thằng phế vật nhà lão Lý thế nhỉ? Thằng Lý Bảo Bảo à, đừng có đùa. Nó chỉ là một thằng nhu nhược thôi, hắn dám cầm đồ chơi đuổi theo bọn Tôn Cương kìa. Nửa tiếng sau, Lý Bảo Bảo đã xử lý được vài tên, nhưng vẫn chưa bắt được đại ca Tôn Cương của chúng. Quyết định tạm nghỉ ngơi, Lý Bảo Bảo chuẩn bị đi về nhà. Trên đường đi ngang qua tiệm băng đĩa, thấy trước cửa có mấy tên lưu manh đang nhìn mình. Anh liền lập tức tiến tới. Anh cần phải xác nhận ngay một chuyện. Anh một tay bóp chặt cổ đối phương. Hôm nay là ngày mấy tháng mấy? Bảo ca, anh đừng làm bậy nha. Tôi có đụng chạm gì anh đâu, tôi là Lượng Tử đây mà. Tên lưu manh Lượng Tử nhìn Bảo Bảo. Khi thấy món đồ chơi trong tay anh vẫn còn dính xi dâu, giọng nói của hắn run rẩy không thôi. Tao hỏi mày năm nào, tháng mấy, ngày mấy? Ngày 16 tháng 6 năm 85. Mình thực sự đã trọng sinh rồi. Đến ông trời cũng đang giúp mình. Cảm ơn nhé. Lý Bảo Bảo đột nhiên hưng phấn buông đối phương ra rồi rời đi, để lại Lượng Tử phía sau với khuôn mặt ngơ ngác. Vậy thật, dọa chết mình rồi. Tên này bị cái gì vậy trời? Tại nhà Lý Bảo Bảo, Trần Tiểu Văn ngồi bệt dưới đất run rẩy không ngừng. Dù sao cô ấy cũng là phụ nữ, cũng sợ Lý Bảo Bảo thật sự tiện ai đó đi mất. Bảo Bảo. Lý Bảo Bảo nhìn Trần Tiểu Văn đang khóc sướt mướt, vội vàng tiến lại gần an ủi. Anh không tiện ai đi đấy chứ? Muốn xử lắm mà không đuổi kịp. Anh liều thật đấy. Em bảo anh xử là anh xử thật à? Còn một mình đuổi theo ra ngoài, anh không sợ đám lưu manh đó quay lại tiện anh đi sao? Đăng xuất thì đăng xuất, sau này ai dám ăn hiếp vợ anh sẽ tiễn kẻ đó đi luôn. Trần Tiểu Văn đối với sự dũng mãnh đột ngột của chồng mình cảm thấy rất thắc mắc, nhưng thấy chồng mình đáng tin cậy như vậy, cô vẫn cảm thấy rất hài lòng. Được rồi, vậy chúng ta mau ngủ thôi. Em ngủ trước đi vợ. Lỡ đâu lũ khốn kiếp đó quay lại trả thù, anh canh cho em trước. Anh bảo em lên giường mà. À cái gì mà lên giường động phòng đi. Một đêm trôi qua. Sáng sớm hôm sau, nghe nói con trai đêm qua đã đả thương mấy người. Lão Lý vội vàng cầm theo 200 tệ chạy qua, trong đó có cả những tờ 1 hào, cũng có cả những đồng 1 xu. Cha, không cần dùng tiền kết hôn đâu. 600 tệ tiền sính lễ con còn chưa đưa mà. Họ muốn đền tiền thì con đền là được. Thôi bỏ đi. Lão Lý đưa tiền xong liền rời đi, cũng không nói gì thêm. Đối với việc con trai mình nhu nhược suốt 20 năm bỗng nhiên trở nên dũng mãnh, ông ấy vẫn cảm thấy rất hài lòng. Chỉ là đã đả thương người ta rồi, lại còn là lưu manh có tiếng trong vùng, trong lòng ông vẫn có chút bất an. Lý Bảo Bảo nhìn số tiền cha già đưa tới, anh khóc. Chỉ vì kiếp trước do sự nhu nhược của mình, mà cha vì lý do của anh cả đời đều không thể ngẩng mặt lên nổi. Kiếp này anh nhất định phải thay đổi thực tại. Dưới gốc cây đầu làng, hàng xóm láng giềng đều đã biết chuyện Lý Bảo Bảo xử người đêm qua. Hàng xóm bàn ra tán vào,
Nhưng không một ai chịu tin. Một Lý Bảo Bảo vốn hiền lành lại dám đả thương người. Thế nhưng lại có một người tin. Và đó chính là kẻ kiếp trước thường xuyên bắt nạt Bảo Bảo. Mụ đàn bà lắm chuyện của làng. Vương Mai. Thỏ cuống lên còn biết cắn người mà. Lý Bảo Bảo tuy là hạng vô tích sự, nhưng Tôn Cương định đụng vào vợ nó thì nó sao để yên. Nhìn thấy việc nhắc đến Lý Bảo Bảo là kẻ hèn nhát, cả đám người đều lén lút cười rộ lên. Bà bảo ai là hạng vô tích sự? Ái chà chà, đùa chút thôi mà. Mới thấy đã gác cổng lên rồi. Chẳng lẽ cậu cũng định cầm đồ chơi sự tôi sao? Lý Bảo Bảo vung thẳng một bạt tai vào mặt mụ ta. Vương Mai trừng ra bộ mặt không thể tin nổi. Không tin kẻ hèn nhát như Lý Bảo Bảo lại thực sự dám ra tay đánh mình. Những người xung quanh đều vô cùng kinh ngạc trước sự thay đổi của Lý Bảo Bảo. Mọi người nhất thời đều khó lòng chấp nhận được, bởi vì đối phương nổi tiếng là kẻ hiền lành, nhu nhược. Mày nghe cho rõ đây, sau này còn dám sỉ nhục tao nữa xem, lần tới trong tay tao chắc chắn sẽ có hàng nóng để xử mày. Người đàn bà nhìn Lý Bảo Bảo với vẻ mặt đầy giận dữ. Bà ta muốn báo thù, muốn trả đũa hắn, chỉ vì bà ta còn có một người đàn ông từng đi lính, có thể đứng ra làm chủ cho mình. Đại Long à, anh mau tới đây đi. Vợ anh sắp bị người ta xử rồi đây này. Thấy Lý Bảo Bảo giơ chân lên, định dẫm thẳng vào mặt Vương Mai. Nhóc con, nóng tính dữ vậy sao? Đến cả người phụ nữ của Lưu Đại Long tao mà mày cũng dám động vào à? Vợ ông đáng bị dạy dỗ. Cả ông cũng vậy đấy. Kiếp trước ông cũng bắt nạt tao không ít đâu. Lưu Đại Long nghe xong mà mặt nghệt ra. Cái quái gì mà kiếp trước chứ? Cảm thấy bị sỉ nhục, Lưu Đại Long giơ cái xẻng sắt trong tay lên, chĩa thẳng về phía Lý Bảo Bảo. Lý Bảo Bảo trực tiếp đưa cổ ra, rồi ra hiệu cho đối phương đánh vào đây. Sao thế? Cho ông cơ hội rồi đấy. Ông không làm gì được sao? Lý Bảo Bảo một tay giật lấy cái xẻng, rồi ném thẳng đi. Lưu Đại Long quỳ rạp trên đất, hai tay ôm đầu run rẩy, căn bản là không dám đánh trả. Ngay lúc này, một gã béo vừa hét vừa vẫy tay về phía này. Cao Dương, biệt danh là Đại Hán. Báo ca, người nhà anh đang tìm anh kìa. Người đàn ông phát hiện một đám lưu manh từ phía sau, đang bắt nạt vợ mình. Quyết đoán cầm dụng cụ truy đuổi qua 8 con phố để xử lý bọn chúng. Cuối cùng, đại ca đám lưu manh bị thương ở mặt, Chỗ Hiểm bị trọng thương. Vốn tưởng sự việc sẽ êm xuôi từ đây, người đàn ông bắt đầu dạy dỗ những kẻ hàng xóm kiếp trước hay bắt nạt cha con mình, để lấy lại uy tín cho gia đình trong xóm. Không ngờ đám lưu manh này đã đốt sạch sành xanh nhà của cha anh. Nối tiếp tập trước, khi Lý Bảo Bảo đến nhà cha mình, cha anh với gương mặt đầy vết bầm tím, ngồi trên đất bất lực nhìn căn nhà bị thiêu rụi. Cha sao rồi? Lũ khốn kiếp, chúng muốn tuyệt đường sống sao? Nếu thật sự không đánh lại thì thôi bỏ đi con. Con nhất định phải xử lý bọn chúng. Lão Lý nhìn đứa con trai như thể đã biến thành người khác. Hành động này của con chẳng cần đến lão già này dạy rồi. Năm xưa cha mày còn máu chiến hơn mày nhiều. Đúng lúc này, một tên lưu manh lạ mặt lao tới. Lý Tiểu Hổ đắc ý chỉ tay vào nhóm Lý Bảo Bảo. Cương ca có lời, nếu mày có bản lĩnh, 8 giờ tối nay ra cầu Đông Đại làm một trận. Còn nếu nhát gan thì đền 2.000 tệ. Còn chưa đợi Bảo Bảo trả lời, thằng đó đã quay đầu chạy mất. Người hàng xóm lâu năm bên cạnh sợ rằng lúc này sẽ có người đăng xuất, tốt bụng khuyên nhủ Bảo Bảo. Cha cháu nuôi cháu không dễ dàng gì, cháu phải nghe lời. Mau đi xin lỗi Tôn Cương đi nhé. Chống mất bọn họ. Lý Bảo Bảo tối qua chỉ vì vợ bị bắt nạt nên nhất thời nóng máu, chứ không phải hạng có số má thật sự. Lý Bảo Bảo chẳng đồng ý cũng không phản bác, khóe môi cứ nhếch lên cười mãi. Càng ngày càng thú vị rồi đây. Đời này đã muốn lăn lộn trên giang hồ thì cứ lấy Tôn Cương ra luyện tay trước vậy. Nếu ngay cả một tên lưu manh mà cũng không dẹp được thì dẹp mộng làm đại ca cho rồi, làm cái thá gì nữa. Lúc này Trần Tiểu Văn đi tới, chủ động khuyên cha chuyển đến ở cùng mình, nhưng cuối cùng vẫn bị cha từ chối. Được rồi, vậy cha có cần gì thì cứ bảo bọn con, tuyệt đối đừng có khách sáo. Bảo Bảo, Tôn Cương vừa làm loạn vừa phóng hỏa. Hay là mình báo cảnh sát đi anh? Hắn đã không báo thì mình cũng không báo. Tối nay anh sẽ đi gặp hắn. Không được, tối qua là tối qua, tối nay là tối nay. Tối nay chắc chắn bọn chúng đã chuẩn bị sẵn sàng chờ anh rồi. Nếu anh mà đi, không hiểu thì cũng tàn phế. Hay là để em nhờ anh trai, anh ấy có quen biết Tôn Cương, để xem có dàn xếp được không. Vợ à, lúc hai đứa mình kết hôn, người nhà ngoại chẳng có ai thèm đến cả. Chuyện này họ càng không thèm quản đâu. Thôi bỏ đi, em đừng có xen vào. Anh tự biết tính toán. Trần Tiểu Văn để lại một câu rồi bỏ đi.
Còn Lý Bảo Bảo bắt đầu dụ dỗ. Đại hán, người đang lo sốt vó vì nhà cháy, đi đánh nhau với mình. Anh ta biết rõ đại hán trước mặt là một hạt giống tốt để dấn thân vào giới giang hồ, phải khai thác từ sớm mới được. Đại hán, tôi nghĩ thông suốt rồi. Sống nhu nhược thế này thà đăng xuất còn hơn. Muốn ngóc đầu lên được thì phải dám đánh dám làm. Tôi phải xử đẹp thằng khốn Tôn Cương đó. Một mình anh có làm được không? Được chứ, chú mày về nhà đi. Nếu chú mày theo anh đi đánh nhau, cha chú chắc chắn sẽ tiễn chú mày đi luôn đấy. Vừa dứt lời, Lý Bảo Bảo quay người bỏ đi. Đại hán nhìn bóng lưng Lý Bảo Bảo rồi nghiến răng. Anh Bảo, em đi cùng anh. Đi thôi anh Bảo. Em nói trước nhé. Em chắc chắn sẽ làm cùng anh. Nhưng mà chỉ có hai chúng ta thì không ổn đâu. Mình tìm thêm vài người nữa đi. Phía Xuân Giang chắc chắn có không ít người đâu. Đại hán, chú nói đúng. Bọn chúng chắc chắn đông người. Nhưng chú phải nhớ kỹ, rèn sắt thì bản thân phải cứng. Chúng ta mà không cứng rắn lên thì chẳng ai thèm giúp mình đâu. Hiểu chưa? Với lại, anh chưa bao giờ định đánh hội đồng với bọn chúng. Hai đứa mình mà đánh với cả đám thì khác gì đi nộp mạng đâu. Ý là gì? Tiên hạ thủ 6 cường. Tại một phòng bệnh của Bệnh viện Nhân dân số 2 thành phố Tùng Giang, có mười mấy người đang đứng đang ngồi. Kẻ cầm đầu chính là đại ca lưu manh vùng Tám Mã Lộ, Tôn Cương. Hắn dựa người trên giường bệnh, một tay vô thức che đi chỗ hiểm. Đã huy động được bao nhiêu người rồi? Anh Cương, anh cứ chờ xem. Một đàn em tên Lão Bát hớn hở ra mặt. Người của mình có hơn 30 mạng rồi. Thêm ít nhất 50 người tìm được bên ngoài đến giúp. Tôn Cương ngay lập tức đầy tự tin. Mẹ kiếp cái thằng Lý Bảo Bảo, đêm nay chỉ cần nó dám đến, lão tử nhất định phải đem nó đi cho chó ăn. Anh Cương, bắt được Lý Bảo Bảo xong nhất định phải để em xử nó. Tao phải báo thù. Người vừa nói là lừa tử. Đêm qua vừa bị Lý Bảo Bảo tặng cho một nhát vào mặt. Mặt bị quấn băng như xác ướp. Thằng Lý Bảo Bảo kia, cứ xử lý nó trước, sau đó đi bắt vợ nó. Rồi sau đó, cửa bếp đột nhiên bị ai đó đạp mạnh văng ra. Lý Bảo Bảo và đại hán vác theo cào cấu bước vào. Cả đám lưu manh trong phòng đều ngây người. Không ai dám nghĩ Lý Bảo Bảo lại chọn lúc này, lại hiên ngang bước vào bằng cách này. Mấy anh em vẫn khỏe cả chứ? Hơn chục tên lưu manh nháo nhào tản ra, bỏ mặc mỗi tên lừa tử đang bốc phét lúc nãy, đứng hình ngay tại chỗ. Lý Bảo Bảo, mẹ kiếp mày đến đây nộp mạng đấy à? Lý Bảo Bảo hoàn toàn chẳng thèm chấp nhận hắn, mà nhìn thẳng vào tên đầu sỏ Tôn Cương. Tôn Cương, có bản lĩnh đấy. Mày không dám động vào tao, lại đi đốt nhà cũ của tao, còn đánh cả cha tao nữa. Chuyện này truyền ra ngoài mày không thấy nhục à? Xử nó. Tôn Cương đột ngột ra lệnh. Thế nhưng hơn chục tên lưu manh vừa nãy còn hống hách, lại chẳng có lấy một đứa nào dám xông lên. Vẻ mặt đứa nào trông cũng rất hung tợn, cũng bày ra tư thế sẵn sàng chiến đấu. Sợ cái quái gì chứ? Đứa nào xử được Lý Bảo Bảo trước thì được vui vẻ với vợ nó trước. Tiếc là đám hèn hạ đó không có ngu. Đứa nào cũng sợ sát khí trên người Lý Bảo Bảo. Hơn nữa, nếu có thực sự hạ được đối phương thì vợ Bảo Bảo vẫn là của anh Cương thôi, nên vẫn chẳng có ai động thủ. Nhìn tên lừa tử đang múa mép đại hán, đột nhiên vung tay giáng một đòn vào đầu hắn. Thấy lừa tử ngã gục xuống đất ngay lập tức, đám còn lại chưa kịp nhìn rõ đã bị dọa cho sợ đến xanh mặt rồi. Ai cũng biết Lý Bảo Bảo là kẻ có máu mặt, ra tay cực độc, nhưng không ngờ gã khờ đại hán nổi danh Tám Mã Lộ lại cũng dám ra tay xử lý người khác. Cái thân hình hộ pháp này thì ai mà chịu nổi chứ? Thằng lừa chắc là hẹo luôn rồi. Không chỉ đám lưu manh nhỏ bị dọa sợ, mà ngay cả Lý Bảo Bảo cũng sững sờ, vì sự việc xảy ra quá đột ngột. Đại hán, mày làm cái gì mà đánh nhau dữ vậy? Đại hán nhe răng cười, vẻ mặt cực kỳ hưng phấn. Chẳng phải tao đã bảo mày đừng có đánh vào đầu rồi sao? Mày tay chân không biết nặng nhẹ, lỡ tiễn người ta đang xuất thì sao? Hi hi, em quên mất. Trên giường bệnh, Tôn Cương bắt đầu hoảng loạn. Đã bảo là 8 giờ tối nay mới chiến mà. Mày đánh lén thì có gì hay ho chứ? Mày không tuân thủ quy tắc giang hồ gì cả. Quy tắc cái con khỉ. Lý Bảo Bảo bật dậy nhảy lên giường bệnh. Ngay trên giường, hắn táng cho Tôn Cương một trận ra bã. Tôn Cương cả người co quắp lại như một con tôm khô, toàn thân run rẩy dữ dội. Đám đàn em bên cạnh dưới sự giám sát của đại hán không dám động đậy, trên mặt đứa nào cũng đầy vẻ kinh hãi. Mẹ kiếp Lý Bảo Bảo, mày đừng có hành tao nữa. Tao cũng sẽ không tìm mày gây sự nữa. Hai ta xóa bỏ hận thù đi. Mồ hôi nhễ nhại, Tôn Cương cuối cùng cũng đã chùn bước.
Nhưng vì giữ chút thể diện, giọng điệu của hắn vẫn ra vẻ không phục. Xóa bỏ hận thù. Mày bắt nạt vợ tao, đốt nhà tao, lại còn đánh cha tao. Mày bảo xóa là xóa được chắc. Thế mày muốn thế nào? Đền cho tao 1 vạn tệ đi, bằng không tao tiễn mày đăng xuất luôn. Nói xong Lý Bảo Bảo giơ cao cái cao cỏ trong tay lên. Người đàn ông chỉ nợ có 2.000 tệ. Vậy mà chủ nợ dám gọi người đến đòi xiết nhà. Còn huynh hoang đòi bắt vợ hắn gán nợ. Đâu biết rằng người đàn ông này là kẻ trọng sinh. Kiếp này hắn sẽ trở thành bá chủ thiên hạ. Xem lại đoạn trước. Năm 85, Vạn Nguyên Hội chính là đại diện cho người giàu. Thằng Tôn Cương đó chuyện gì cũng dám làm, từ lừa lọc đến trộm cắp. Thế nhưng đến tận bây giờ hắn vẫn chưa tích góp nổi 1 vạn tệ. 10.000 tệ, thiếu 1 xu cũng không xong. Ha ha ha. Tôi nói này Báo ca, anh phát điên vì tiền rồi à? Cái nhà nát đó của anh đến 200 tệ còn chẳng đáng. Mà anh đòi hẳn 10.000, anh đã thấy 10.000 tệ bao giờ chưa? Nói nhảm hơi nhiều rồi đấy. Lý Bảo Bảo giơ chiếc cào cỏ trong tay lên, quật mạnh vào chân trái của Tôn Cương. Tiếng xương gãy nghe mà tê dại cả da đầu. Đám người trong phòng ai nấy đều sợ hãi run lẩy bẩy. Cơn đau thấu xương từ chân truyền đến, khiến Tôn Cương gào thét thảm thiết như bị chọc tiết. Nhưng mới hết được vài tiếng thì đã lịm đi vì quá đau đớn. Lý Bảo Bảo nhìn Tôn Cương đang nằm như con lợn và lừa tử nằm bẹp trên đất không rõ sống chết. Sau đó bằng ánh mắt lạnh lẽo chậm chậm liếc nhìn đám lưu manh còn lại. Về báo lại với thằng Cương, trong vòng 3 ngày phải mang tiền qua. Nếu không thì 2 cái chân còn lại của nó tao cũng thu luôn. Sau đó Lý Bảo Bảo dẫn theo đại hán đi ra ngoài. Lúc đi ngang qua gã lưu manh tên Lão Bát, đại hán đột ngột dừng lại. Mày là Lão Bát đúng không? Hả? Gì thế? Hay hôm trước mày bắt nạt mẹ tao phải không? Mày còn cướp của bà ấy 3 đồng 2 hào. Có phải mày không? Lão Bát nghe xong liền run cầm cập. Không có, không phải tôi. Đại hán đột nhiên vùng chiếc cào cỏ xuống. Lão Bát ngã gục xuống đất. Nhưng hắn không ngất đi, mà ông đầu run rẩy sợ hãi. Còn dám bắt nạt mẹ tao nữa không? Tao tẩn chết mày. Sau khi 2 người họ đi, nỗi sợ hãi trong lòng mọi người vẫn chưa tan biến. Nhưng ai nấy đều thắc mắc, tại sao 2 kẻ hèn nhát và ngu ngốc nhất Tam Mã Lộ hôm nay lại cùng lúc trở nên cứng rắn như vậy? Một đại ca lưu manh khét tiếng lại bị Lý Bảo Bảo đánh cho tâm phục khẩu phục. Chuyện này có thể sao? Lý Bảo Bảo về đến nhà thì thấy vợ không có ở đó, liền đạp xe chạy thẳng sang nhà nhạc phụ. Mà lúc này Trần Tiểu Văn ở nhà ngoại cũng chẳng được yên bình. Anh à, anh ấy là chồng em mà. Em không thể giơ mắt nhìn anh ấy đi đằng xuất được. Anh cho em mượn ít tiền đi mà. Người đang mắng chính là anh trai của Trần Tiểu Văn, Trần Phong. Hắn cực kỳ không hài lòng khi em gái gả cho loại hèn nhát như Lý Bảo Bảo, nên hắn thà rằng Lý Bảo Bảo lần này hẹo luôn đi. Mày lấy tư cách gì mà đòi mượn tiền tao? Thằng Lý Bảo Bảo hèn nhát ngu ngốc đó. Đủ rồi đấy. Mọi người bắt em gả cho Mã Thọt chẳng phải vì tiền sao? Mã Thọt vừa già vừa xấu, lại còn là phường trộm cắp. Mẹ nó, dựa vào cái gì mà em phải gả cho hắn? Vậy thì mày cứ đi mà theo cái thằng hèn Lý Bảo Bảo đó. Em tình nguyện Bảo Bảo đối xử tốt với em. Và lại Bảo Bảo nhà em giờ không còn là phế vật nữa. Anh ấy dám đuổi đánh đám lưu manh Tôn Cương suốt 6 con phố. Bản lĩnh hơn anh nhiều đấy. Thôi mày dẹp đi. Qua đêm nay mày sẽ thành góa phụ thôi. Tối nay Lý Bảo Bảo chắc chắn bị xử đẹp. Nói bậy, Trần Phong tức giận giơ tay định đánh. Lý Bảo Bảo vừa đến nhà nhạc phụ liền lao lên ngay, nắm chặt lấy cổ tay của Trần Phong. Đại cứu ca, không cho mượn thì thôi. Cớ sao lại còn muốn đánh người thế này? Hơi quá đáng rồi đấy. Cái đệch, tao đánh em gái tao quan trọng gì đến mày? Mày lo mà nghĩ tối nay nên làm đám tang thế nào đi. Cô ấy là vợ tôi, không ai được phép đánh cả. Tôi nói cho anh biết, anh dám động vào cô ấy một cái, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Vợ ơi, mình đi. Mặc kệ Trần Phong đang nói gì, Lý Bảo Bảo dắt Trần Tiểu Văn quay người đi thẳng. Trên đường về, Trần Tiểu Văn cảm thấy có được người đàn ông như Lý Bảo Bảo thật là hạnh phúc. Thậm chí còn dự định tối nay sẽ cùng sinh tử có nhau. Nhưng câu nói tiếp theo của Lý Bảo Bảo khiến Trần Tiểu Văn đứng hình luôn. Vợ ơi, Tôn Cương bị anh xử lý rồi, còn kiếm được 1 vạn tệ nữa. Trần Tiểu Văn nghe xong mà toát cả mồ hôi hột. Bảo Bảo à, em lại anh luôn rồi đấy. Tôn Cương là đại lưu manh đấy. Hắn làm sao mà đưa tiền cho anh được? Hay là mình bỏ trốn đi?
Đưa em theo với. Chúng ta đi nơi khác làm thuê đi. Việc gì phải chạy? Không chạy để chờ bị tiễn đi à? Chạy cái con khỉ, tới đâu thì tới. Mà này, Tôn Cương chịu thua rồi à? Đúng thế, tạm thời nhát rồi. Nhưng hắn tuyệt tự rồi. Chân bị thương sao không báo cảnh sát? Là vì người trong giang hồ, chuyện giang hồ tự giải quyết. Chứ không lại mà báo cảnh sát thì chỉ là hạng hèn hạ thôi. Chỉ trong một đêm, khắp khu vực đường số 13 Tùng Giang đã đồn ầm lên. Bất cứ ai lăn lộn trên phố đều nghe danh. Kẻ nhu nhược nhà họ Lý, Bảo Bảo đã xử đẹp đại lưu manh Tôn Cương. Lần này Lý Bảo Bảo hoàn toàn nổi danh rồi. Hôm sau, anh vợ Trần Phong tìm gặp Bảo Bảo để bàn về tiền bồi thường của Tôn Cương. Trần Phong cũng là dân xã hội, nhưng lăn lộn cũng chẳng ra hồn gì. Nếu gã không phải anh vợ của Lý Bảo Bảo thì đừng nói là Tôn Cương nhờ vả, bình thường còn chẳng thèm nhìn mặt gã. Mày giỏi đấy Lý Bảo Bảo, mày bản lĩnh, tao cũng có chút nể mày rồi đấy. Nhưng mày đòi người ta 1 vạn tệ thì hơi quá rồi. Vậy anh bảo bao nhiêu thì hợp lý? Bên thằng Cương nói rồi, cùng lắm là đưa mày 5.000 tệ. Được rồi em rẻ, 5.000 không phải là ít đâu. Thực tế Tôn Cương sẵn sàng bỏ ra 6.000 tệ. Trần Phong vốn là kẻ tham tiền, nên đã tự ý giữ lại 1.000 tệ. 5.000 chắc chắn là không được. Nhưng để mặt anh, 8.000 tệ, không bớt một xu nào hết. Lý Bảo Bảo chọn lùi một bước. Nếu không cần thiết, anh cũng chẳng muốn dây dưa đến cùng với hạng như Tôn Cương. Tôi nói này Bảo Bảo, mày có bị hâm không thế? Mày thật sự nghĩ Tôn Cương nó sợ mày à? Cái đậu xanh, người ta là nể mặt tao nên mới tha cho mày một mạng đấy. Có đau không hả anh vợ? Tao gọi mày một tiếng anh rể là đang nể mặt mày đấy. Mày về nói với Tôn Cương, đúng hẹn 3 ngày. Nó mà không mang 8.000 tệ tới, tao đảm bảo sẽ xử nó. Cút đi, Trần Phong có chút bực bội. Anh ta thực sự không tài nào hiểu nổi cái thằng phế vật này, sao tự dưng lại trở nên ngông cuồng thế chứ? Ngày hôm sau, Tôn Cương đã sai người mang 8.000 tệ đến. Điều này đồng nghĩa với việc Tôn Cương đã hoàn toàn nhận thua. Và 8.000 tệ này đủ để trở thành vốn khởi nghiệp cho Lý Bảo Bảo. Buổi tối, Lý Bảo Bảo đang cùng vợ vui vẻ trong phòng. Đúng lúc đang cao hứng, Lý Bảo Bảo đột nhiên dừng lại. Bảo Bảo, sao anh lại dừng lại thế? Anh mặc quần áo vào làm gì vậy? Xin lỗi nhé. Lý Bảo Bảo bỗng khựng lại. Hoàn toàn là vì anh đột nhiên nghĩ ra một con đường làm giàu. Anh bị dở à? Chuyện này mà cũng dừng lại tùy tiện được sao? Làm em hụt hẫng quá chừng. Vợ à, việc ở nhà máy anh không làm nữa. Anh quyết định rồi. Chúng ta sẽ mở tiệm băng đĩa ở Tam Mã Lộ. Anh hâm à? Làm gì có người lương thiện nào đi mở tiệm băng đĩa? Huống hồ anh có tiền không? 8.000 tệ liệu có đủ không? Anh có biết kinh doanh không đấy? Thứ nhất, kiếp này anh không làm người tốt. Thứ hai, tiền đã đủ. Kinh doanh cái thứ này chẳng có gì khó cả. Thôi, em ngủ đi. Anh ra ngoài đi dạo chút. Đã 10 giờ rồi anh còn đi đâu? Em đừng quản nữa. Lý Bảo Bảo ra khỏi nhà rồi tìm đến Đại Hán. Đêm nay anh muốn mở một tiệm băng đĩa. Đại Hán, bảo ca đưa chủ đến tiệm băng đĩa xem phim hay nào? Thật hay giả vậy? Đi thôi, mang đồ theo. Đại Hán dạo này rất vui. Dù sao thì cậu ta cũng đã ngẩng cao đầu được rồi, lại còn báo được thù cho mẹ mình. Xem băng đĩa là một việc cực kỳ thú vị ở cái thời đại này. Phim Hồng Kông là thể loại được ưa chuộng nhất, đặc biệt là những bộ phim chiếu lúc nửa đêm. Bảo Bảo và Đại Hán từng bị sỉ nhục thậm tệ tại tiệm băng đĩa này, nên tối nay không chỉ đến để lấy lại tiệm, mà anh còn muốn đòi lại công đạo. Người đàn ông cùng gã khờ nổi tiếng trong thôn đi xem phim, lại bị đám lưu manh địa phương làm cho ám ảnh tâm lý. Lúc này trong lòng người đàn ông đã để lại một bóng ma, và còn bị vợ đuổi ra khỏi nhà ngay ngày cưới. Người đàn ông trọng sinh lại rủ gã khờ đi xem phim lần nữa, nhưng lần này là để báo thù. Tiếp nối tập trước, chủ tiệm băng đĩa họ Vương là một gã độc thân ngoài 40 tuổi, cũng được coi là có số má trong giới. Hắn ta có 2 cái tật xấu, một là háo sắc, 2 là thích hóng hớt chuyện đời tư. Trước cửa tiệm băng đĩa, đù, chẳng phải Bảo ca đây sao? Hai đứa tôi đến xem phim. Đầu đêm 5 hào, nửa đêm 1 tệ, ok không? Xem nửa đầu đêm trước, gửi ông 1 tệ. Hai đứa mày tổng cộng 2 tệ. Chẳng phải đầu đêm 5 hào sao? Người khác 5 hào, riêng 2 thằng mày 1 tệ. Định bắt nạt người ta à? Tao thích bắt nạt mày đấy thì sao? Lý Bảo Bảo,
Đừng tưởng mày xử được Tôn Cương mà tao nể. Tôn Cương chỉ là đồ bỏ đi thôi. Anh Vương mày đây mới là dân anh chị thứ thiệt. Tôi nói này Vương chủ tiệm, tôi thực sự không hiểu nổi. Tại sao ông cứ nhất quyết bắt nạt tôi? Lý Bảo Bảo hỏi câu mà kiếp trước anh vẫn luôn thắc mắc. Tại sao à? Vì cái bộ dạng xấu xí của mày mà cưới được Trần Văn Văn đẹp nhất vùng. Mẹ kiếp, mày dựa vào cái thá gì chứ? Mày có nhiều hơn tao cái chân nào à? Lão tử đây cứ thích bắt nạt mày đấy. Trần Văn Văn là đại mỹ nữ nổi tiếng ở trấn, nhưng cuối cùng cô ấy lại chọn gà cho tôi, mà tôi lại là kẻ hèn nhát nổi tiếng vùng này. Vậy nên, được thôi. Lý Bảo Bảo thế mà không hề nổi điên ngay, mà lại hèn nhát trả 2 tệ. Rồi dẫn đại hán đi vào. Vừa mới tới tiệm băng đĩa, một kẻ bên trong đột nhiên kinh hãi hét lên. Vãi trưởng, báo tử. Gã này tên là Dương Lượng, tên thường gọi là Lượng Tử. Mấy ngày trước khi Lý Bảo Bảo đuổi theo bọn Tôn Cương về, lúc đi ngang qua cửa tiệm băng đĩa này, đã hỏi Lượng Tử hôm nay là ngày tháng năm nào. Lúc đó đã dọa Lượng Tử một phen hù vía. Báo ca, dạo này danh tiếng của anh nổi như cồn nhỉ. Tôn Cương cũng bị anh đánh cho tâm phục khẩu phục. Tôi nghe nói hắn còn phải đền tiền cho anh nữa. Anh đúng là thần tượng của tôi đó. Theo lời nịnh bợ của Lượng Tử, lại có thêm 10 mấy tên hò hét vây quanh. Trên mặt ai nấy đều lộ vẻ giễu cợt, ngoại trừ băng nhóm của Tôn Cương. Đám lưu manh nhỏ này từ trong thâm tâm không tin Lý Bảo Bảo đã thực sự đổi đời. Đừng có mẹ nó làm ồn nữa. Lão Vương xua tay bước tới hỏi, báo ca, thực ra tôi rất muốn biết đêm tân hôn của anh. Tôn Cương rốt cuộc đã ngủ hay chưa? Vợ anh ấy, tôi đoán là Tôn Cương ngủ rồi. Nếu không thì hổ ca của chúng ta đâu đến mức phải chém người. Báo ca, tôi nghe nói anh yêu lắm đúng không? Là thật hay giả vậy? Cả đám bỗng cười rộ lên dữ dội. Trong đó có mấy tên khốn nạn nhất, chính là những kẻ kiếp trước đã cùng lão Vương lột quần. Lý Bảo Bảo xuống. Thôi được rồi, thôi đi, đừng bắt nạt anh ấy nữa. Lượng Tử có chút nhìn không nổi nữa. Cậu ta chưa từng bắt nạt Lý Bảo Bảo. Ngược lại, cả hai còn được xem là bạn bè. Lượng Tử, mày ra vẻ cái gì? Bắt nạt nó thì đã sao? Một lũ khốn kiếp càng lúc càng quá đáng. Không chỉ tiếp tục bắt nạt Lý Bảo Bảo, mà còn chửi bới cả Lượng Tử. Lượng Tử nhát gan nên không dám lên tiếng nữa. Lý Bảo Bảo cũng không nói lời nào, chỉ cười tủm tỉm châm một điếu thuốc. Thấy Lý Bảo Bảo có trạng thái kỳ lạ như vậy, những kẻ đang bắt nạt anh lại đồng loạt chủ động ngậm miệng. May mẹ nó cũng ngông cuồng nhỉ. Lý Bảo Bảo thông dong nhả khói thuốc. Đừng phí sức nữa, Vương lão bản. Mấy đứa lần trước lột quần tao, bước lên phía trước hết đi. Ai không liên quan thì lùi ra sau một chút. Sao? Mày muốn báo thù à? Tao nói này Lý Bảo Bảo, mày đừng nghĩ mày xử được Tôn Cương thì đã thành đại ca xã hội rồi nhé. 5-6 thằng từng lột quần Lý Bảo Bảo đó tất nhiên là không hề ngán rồi. Bọn chúng hùng hổ tiến lên phía trước. Lão Vương không hổ là dân từng lăn lộn, dẫn đầu đứng ngay trước đội ngũ. Nói đi, mày muốn cái gì? Tao muốn mua lại tiệm băng đĩa của ông. Mày nói gì? Lão Vương, ông không nghe lầm đâu. Tao muốn mua lại tiệm băng đĩa của ông. 3.000 tệ, đủ chưa? Nhóc con, cái tivi màu tao mới mua đã hơn 3.000 rồi. Còn thêm cả máy phát với đống băng đĩa này. Mày bảo thế có đủ không? Tao chỉ hỏi ông, 3.000 có bán không? Tao bán cái đầu mày ấy. Mày đúng là gan hùm mật gấu, lông cánh cứng rồi. Dám đến đây diễn mặt với lão tử à? Chán sống rồi phỏng. Lý Bảo Bảo bất ngờ tung một cú đá. Vương lão bản ngã ngồi xuống đất gào thét thảm thiết. Sau đó đại hán đột nhiên nổi điên, rút từ trong tay áo ra nửa đoạn cào cỏ, đập thật mạnh vào đầu gối của Vương lão bản. Đại hán cứ như phát điên vậy, đôi mắt đỏ ngầu. Đại hán à? Một gã đàn ông sức dài vài rộng, bị người ta lột quần giữa chốn đông người, còn bị gậy phang. Đó là nỗi nhục nhã lớn lao đến nhường nào. Cái loại người hiền lành này một khi đã phát điên thì còn tàn nhẫn hơn cả những kẻ ác ôn bình thường. Đại hán lại ra tay lần nữa. Vương lão bản đau đến mức ngất lịm đi. Địch mợ, anh em xông lên hết cho tao. Lý Bảo Bảo nở nụ cười, bất ngờ rút từ trong ngực ra một con dao phay, lao thẳng vào một cách tàn bạo. Mấy tên đứng gần nhất ngay lập tức đo ván, khiến đám lưu manh trước mắt hồn siêu phách lạc, bỏ chạy tán loạn. Đại hán cầm cào cỏ đuổi theo phía sau. Tại hiện trường chỉ có duy nhất một người không nhúc nhích, đó chính là Lượng Tử. Hắn không phải là không sợ, mà là bị dọa cho ngu người luôn rồi. Lý Bảo Bảo quan sát xung quanh, thấy đám từng bắt nạt mình đã chạy sạch sành xanh.
Bèn đi đến cạnh lão Vương, cầm lấy con dao phay trong tay, tác động thẳng vào cổ chân lão Vương. Lão Vương vốn đang ngất lịm, đau đớn tỉnh lại. Lượng Tử đứng bên cạnh thấy quá tàn nhẫn. 3.000 tệ, có bán không? Có bán không hả lão Vương? Mày sẽ không báo cảnh sát chứ? Không báo, tao coi như gặp hạn, được chưa? Ông cũng ra dáng nam nhi đấy. Lý Bao Bao đột một quay đầu nhìn Dương Lượng, làm Dương Lượng sợ hú vía. Anh muốn làm gì tôi? Lượng Tử đừng sợ. Mày chưa từng bắt nạt tao, mày còn từng nói đỡ cho tao nữa. Nếu mày bằng lòng, sau này chúng ta cùng chơi, làm anh em cũng được, kết nghĩa cũng xong. Được được, em nào dám nói không chứ? Còn về phần các người, Lý Bao Bao quay người nhìn đám đông vây xem. Chúng ta không thù không oán, sau này cứ chào hỏi nhau tử tế. Kiện băng đĩa này là của tao rồi. Chào mừng anh em đến ủng hộ nhé. Không ai dám đáp lời, nhưng mọi người đều gật đầu lia lịa. Sau đó Lý Bao Bao dắt theo Lượng Tử về nhà uống rượu. Đến cửa tiệm thì gặp Đại Hán. Vừa quay lại, sao rồi? Xử đẹp được 2 thằng rồi, nhưng chúng nó lại bỏ dậy chạy mất. Lũ con hoang này chạy nhanh thật đấy. Chú hăng máu thế, đứa nào mà chẳng liều mạng chạy. Đại Hán chú cử thật. Đi uống rượu thôi. Cả ba chẳng mang đến lão Vương, sống chết mặc bay, cứ thế đi về nhà. Về đến nhà, Lý Bao Bao cứ ngỡ không nộp tiền cho Trần Tiểu Văn, lại còn vác thân đầy xì dâu về thế này chắc chắn sẽ bị mắng. Nhưng người phụ nữ này nghe chuyện anh xử lý lão Vương, chẳng những không hề tức giận, còn rất vui vẻ đi nấu thức ăn nữa, khiến Lý Bao Bao ngơ ngác cả mặt. Vợ cũng làm một ly đi. Thôi đi, các anh cứ uống đi, em ngồi cùng là được rồi. Sau đó ba người Lý Bao Bao nâng ly rượu trong tay lên. Hai chú, anh không thể giải thích tại sao, nhưng hai chú phải tin anh. Anh nhất định sẽ đứng vững ở Tam Mã Lộ, nhất định sẽ đứng vững ở thành phố Tùng Giang. Anh muốn làm đại ca, anh muốn phát tài lớn. Những lời Lý Bao Bao nói đều là thật lòng. Anh ta quả thực không có cách nào giải thích tại sao mình lại đột nhiên thay đổi. Báo ca, em tin. Thật ra trong lòng Dương Lượng lại không tin lắm, bởi vì trong mắt cậu ta, Lý Bao Bao như thể bị chúng ta vậy. Nhưng đang uống rượu ở nhà người ta, dù thế nào cũng không thể làm mất mặt họ được. Có điều họ không biết, một nhân vật lớn sắp gây chấn động Tam Hùng chính là người đàn ông trong căn phòng này. Gã đàn ông yêu cầu đám đàn em mỗi ngày đều phải đến nhà máy thép trộm một mớ sắt thép, trộm cho đến khi nhà máy đó sập tiệm mới thôi. Gặp kẻ nào dám cản đường không cho đi thì trực tiếp rút chân lý ra thị uy. Nguyên nhân là do gã đó trấn lột tiền của giám đốc nhà máy thép. Giám đốc nhà máy đã trực tiếp báo cảnh sát, khiến gã giang hồ đó không vui. Tiếp tập trước, kẻ hèn nhát Lý Bao Bao đã đứng dậy. Chuyện này đã gây chấn động khắp khu Tam Mã Lộ. Không chỉ có vậy, Lý Bao Bao chỉ dùng 3.000 tệ đã thâu tóm được tiệm băng đĩa trị giá ít nhất 1 vạn. Chủ tiệm trước đó là lão Vương đã hoàn toàn biến mất, không báo cảnh sát, cũng không đòi trả thù. Ngày tiệm khai trương, rất nhiều người đã đến chúc mừng. Mọi người đều biết Lý Bao Bao đã xử gọn Tôn Cương và lão Vương. Ít nhất là ở khu Tam Mã Lộ này sẽ không còn ai dám đến gây chuyện nữa. Ngay lúc này, Lưu Đại Long, kẻ từng bị anh dằn mặt một trận, đang đi về phía này. Ái cha, Long ca, ngại quá, Bao Bao tới hơi muộn một chút. Chút lòng thành thôi, anh đừng chê ít nhé. Long ca có chuyện gì à? Không có gì, có việc thì tôi nói luôn nhé. Hi hi, thực ra đúng là có việc thật. Lưu Đại Long không lề mề nữa, kéo Lý Bao Bao lại gần nói nhỏ. Nhà máy thép của chúng ta bị trộm rồi, mất không ít sắt thép. Ông anh bên chỗ tôi bị phạt không ít tiền. Lý Bao Bao cũng không biết phải tiếp lời thế nào. Băng trộm này đông người lắm, tầm hơn 20 chục mạng. Chúng nó ngang ngược lắm. Có lần tôi với một đồng nghiệp bắt gặp, chúng nó lôi cả đồ chơi ra luôn. Ngang ngược thế mà không báo cảnh sát à? Báo rồi mà chẳng ăn thua. Thế anh tìm tôi là có ý gì? Báo tử, người ở Tam Mã Lộ chúng ta đa phần đều dựa vào nhà máy thép mà sống. Cứ để chúng nó trộn tiếp như thế, nhà máy sớm muộn gì cũng bị chúng nó khoét rộng thôi. Những điều anh nói tôi đều hiểu, nhưng anh tìm tôi cũng vô dụng thôi. Tôi thì có chiêu gì được chứ? Báo tử, thực ra là giám đốc bảo tôi đến tìm chú, muốn nhờ chú đứng ra dàn xếp vụ này. Giờ danh tiếng của chú đang nổi như cồn, nên tính xem chú có thể đi thương lượng với băng trộm đó không? Hả? Chuyện này không phải tào lao sao?
Một băng trộm dám lôi cả đồ chơi ra. Đời nào chịu này mà tôi chứ. Giám đốc nhà máy bảo rồi, chỉ cần chúng nó không trộm đồ của nhà máy nữa, phía nhà máy sẵn sàng chi ra một ít tiền. Nhưng giám đốc còn nói, sự sống còn của nhà máy trông cậy cả vào chú đấy. Huống hồ ông cụ nhà chú cũng làm trong nhà máy. Lỡ đâu một ngày nào đó đụng mặt đám người kia, lại bị chúng nó tác động vật lý thì không hay đâu. Mẹ kiếp, Lý Bảo Bảo có chút giờ khóc giờ cười. Anh đã hiểu rõ rồi. Bản thân là bị cưỡng ép đẩy lên đầu sóng ngọn gió rồi. Báo tử, giúp một tay đi mà. He he, thôi được rồi. Ngày hôm sau, Lý Bảo Bảo thông qua quan hệ của Dương Lượng biết được đám người đó danh tiếng không hề nhỏ. Cầm đầu là một kẻ có biệt danh Mã Thọt. Nói ra cũng thật khéo. Tên Mã này, Mã Thọt và anh vợ của Lý Bảo Bảo là Trần Phong có quen biết. Trước đây, lý do Trần Phong phản đối Tiểu Văn gả cho Lý Bảo Bảo chính là muốn gả Tiểu Văn cho Mã Thọt. Dù Mã Thọt vừa già vừa xấu lại còn là tên trộm, nhưng hắn ta có tiền. Có liên lạc được với hắn không? Anh Bảo, anh định đứng ra dàn xếp thật à? Dàn xếp thì không hẳn. Tôi chỉ thay mặt nhà máy tìm hắn nói chuyện thôi. Dù sao cứ để bọn chúng trộm tiếp như thế, nhà máy mình sớm muộn gì cũng sập tiệm. Đến lúc đó dân vùng Tam Mã Lộ đều hẹo vì đói hết. Được rồi, để em hỏi xem sao. Lại một ngày nữa trôi qua, nhờ quan hệ của Dương Lượng, Lý Bảo Bảo cuối cùng cũng gọi được cho Mã Thọt. Thằng nào tìm tao đấy? Chào Mã đại ca. Để tôi tự giới thiệu. Tôi tên Bảo Bảo. Tôi là Lý Bảo Bảo, chồng của Trần Tiểu Văn. Hey hey, là mày à? Mày tìm tao có việc gì? Mã đại ca, anh xem thế này có được không? Anh cho cái thời gian địa điểm. Tôi mời anh bữa cơm. Việc có thành hay không tính sau, chủ yếu là tôi muốn kết bạn với anh. Ha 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 ha. Ép em cái thằng danh con này cũng biết nói chuyện đấy. Được rồi, anh nể mặt mày một lần. 9 giờ tối nay, vũ trường Đào Viên ở phố Tùng Giang. Nhớ mang nhiều tiền vào đấy nhé. Hơn 8 giờ tối, Bảo Bảo đã đến địa bàn của Mã Thọt. Mày là Lý Bảo Bảo à? Ép em, ngoài cái mặt đẹp trai ra thì mày còn cái vẹo gì? Tiểu Văn sao lại gả cho loại như mày nhỉ? Lý Bảo Bảo cũng chẳng biết tiếp lời thế nào, chỉ đành cười có chút bất lực và gượng gạo. Bảo Bảo nhanh nhỏ tiến lên rút điếu thuốc hoa tử cố ý mua đưa cho Mã Thọt. Vãi, thằng danh mày cũng đẳng cấp đấy. Nói đi, có chuyện gì? Mã đại ca, chuyện là thế này. Giám đốc nhà máy thép vùng Tam Mã Lộ của chúng tôi muốn tôi đến gặp anh để thương lượng. Ý là mong anh giơ cao đánh khẽ, cho nhà máy chúng tôi một con đường sống. À, được thôi. Lý Bảo Bảo không ngờ Mã Thọt lại sảng khoái đến vậy. Bảo à, anh Mã mày đây không thiếu tiền đến mức phải phá cái xưởng đó đâu. Chủ yếu là do nhìn lão giám đốc nhà mày ngứa mắt thôi. Tao mượn lão ít tiền tiêu vặt, thế mà lão dám báo công an. Vâng vâng, giám đốc bên em có nói chỉ cần sau này anh không đến nữa, ông ấy sẵn lòng gửi anh 3.000 tệ. Không có ý gì khác đâu, chỉ là chút tiền thuốc nước cho anh em thôi. Bao nhiêu? 3.000 à? Lý Bảo Bảo này, tự mày nói xem, 3.000 tệ có là bao nhiêu đâu. Lão giám đốc đó có bủn xỉn quá không? Dạ, cũng không tính là nhiều. Được rồi, nể mặt Bảo ca của mày, 3.000 tệ này tao nhận. Về bảo lão già đó, sau này làm người thì biết điều chút. Vâng vâng vâng. Lý Bảo Bảo vội vàng lấy ra sấp 3.000 tệ đã buộc sẵn. Nghĩ bụng xong chuyện rồi rời đi là xong. Dù sao với Mã Thọt cũng không oán không thù, không cần thiết phải động tay động chân. Anh Mã, nếu không còn việc gì nữa thì em xin phép đi trước. Hôm nào anh qua Tam Mã Lộ, em mời anh uống rượu. Bảo Bảo quay người định rời đi. Khoan đã. Mã Thọt bỗng nở nụ cười nham hiểm nhìn Lý Bảo Bảo. Sao vậy anh Mã? Bảo à, tiền tao nhận rồi, cũng không đi trộm nữa. Nhưng tao vẫn còn một điều kiện nữa. Điều kiện gì? Muốn tao thực sự buông tha cho xưởng. Chỉ đưa tiền thôi là chưa đủ. Tao còn muốn một người. Người là ai cơ? Không phải ai khác, vợ mày. Lý Bảo Bảo trợn trừng mắt. Rõ ràng chuyện này không thể kết thúc êm đẹp rồi. Chỉ cần mày để vợ mày qua đây gặp tao, thì sau này tao không những không động vào xưởng, mà tao còn bảo kê cho tụi mày luôn. Mày đang nói cái quái gì thế hả?
Đại hán thực sự đã nổi khùng rồi, trực tiếp rút ra một con dao phay sáng loáng. Vãi thật, có dao kìa. Mã Thọt, ông quá đáng rồi đấy. Tao quá đáng à? Mã Thọt, tôi đã tươi cười nói chuyện tử tế với ông, mà ông lại muốn đụng vào vợ tôi. Mẹ kiếp, ông tưởng Lý Bảo Bảo tao dễ đụng vào lắm hả? Ông có biết Tôn Cương với Lão Vương bị phế thế nào không? Vừa dứt lời, Lý Bảo Bảo cũng rút từ trong túi ra một con dao găm. Thằng hèn, mày vẫn còn non lắm. Mày lấy tao ra so với loại rác rưởi như Tôn Cương à? Là mày đã thua rồi. Lý Bảo Bảo hoàn toàn bị chọc điên. Ngay lúc anh định vung dao lao tới, hai khẩu chân lý đã dí vào sau đầu cả hai. Lý Bảo Bảo ngay lập tức cứng đờ người. Đám trộm này mà lại có cả thứ đồ chơi này sao? Đại hán thấy chân lý dí vào đầu mình, biết là lần này có lẽ sắp đăng xuất thật rồi. Quỳ xuống cho lão tử. Tao quỳ cái em, mày ấy. Mã Thọt, anh em này của tôi không liên quan gì hết. Ông thả nó đi. Có gì thì cứ nhắm vào tôi đây này. Có giỏi thì ông tiễn tôi đi luôn cũng được. Báo ca, em không đi đâu. Anh đừng có làm càn. Được thôi, được thôi. Hôm nay hai đứa tụi mày đừng hòng có thằng nào lành lặn bước ra khỏi đây, trừ khi Trần Tiểu Văn đến đây cho tao vui vẻ chút. Nếu không tao tháo khớp tay chân hai đứa mày. Vừa nói xong, Lý Bảo Bảo bị tên đàn em bên cạnh dùng chân lý có mạnh một phát. Lý Bảo Bảo bị gõ cho choáng váng đứng không vững, nhưng vẫn cố gượng dậy. Ngay khi Lý Bảo Bảo định dốc sức liều mạng một phen, trong phòng đột nhiên có người xông vào. Lại chính là anh vợ của anh. Lão Mã, làm cái gì vậy? Em rể tôi chẳng phải đến đưa tiền cho ông sao? Sao ông lại lôi đồ chơi ra thế này? Mày đến đây làm gì? Lão Mã, dĩ nhiên là em gái tôi bảo tôi đến rồi. Lý Bảo Bảo dù gì cũng là em rể tôi, nể mặt chút đi. Nể mặt? Mày thì có cái mặt mũi gì? Lão Mã, anh em mình cũng chơi với nhau mấy năm rồi. Ở trước mặt ông, tôi ngay cả chút thể diện này cũng không có sao? Trần Phong, mày có cái miệng gì mà đòi thể diện? Muốn thể diện đúng không? Kêu con em mày Trần Tiểu Văn đến đây. Người đàn ông mang theo 3.000 tệ đến chỗ đại ca xã hội đen, vốn tưởng đại ca nhận tiền rồi sẽ làm việc. Anh ngờ vừa mới định rời đi thì bị hai đàn em của đại ca dùng đồ chơi chĩa thẳng vào đầu. Tiếp tập trước, vãi thật. Mã Thọt, mày ngông cuồng quá rồi đấy. Trần Phong, mau cút xéo cho tao. Nếu không tao tiễn mày đi cùng lúc luôn. Sau đó sẽ đi tìm em gái mày. Mẹ kiếp, Trần Phong vốn dĩ không cứng như vậy, nhưng Mã Thọt cứ mở miệng ra là đòi tìm em gái hắn. Hắn bị chọc giận theo bản năng. Hắn chẳng thèm quan tâm có bao nhiêu món đồ chơi, vác ngay cái ghế định phang Mã Thọt. Xử đẹp bọn nó cho tao. Dưới sự uy hiếp của 3 món đồ chơi, Lý Bảo Bảo, Đại Hán và Trần Phong lập tức bị đánh gục xuống đất. Mã Thọt, có giỏi thì mày tiễn tao đi luôn đi. Để tao còn thở thì tao sẽ xử lý mày. Tao sẽ thỏa mãn mày. Mã Thọt đích thân ra tay, giơ chân đạp thẳng vào đầu Trần Phong. Trần Phong lúc đó bị đạp đến ngất lịm. Dưới mệnh lệnh của Mã Thọt, cả ba cứ thế bị quẳng ở góc đường. Trời đổ mưa mới khiến bọn họ tỉnh lại. Lý Bảo Bảo gượng dậy, cảm giác xương cốt toàn thân sắp rã rời. Dù bị thương không nhẹ, nhưng vẫn còn chịu đựng được, không nguy hiểm tính mạng. Tình trạng của Đại Hán và Trần Phong cũng giống Lý Bảo Bảo. Ba gã mặt mũi bầm dập, sau khi nhìn nhau, lại chẳng ai nhịn được mà bật cười. Vì trong mắt họ, đối phương nhìn chẳng còn ra hình người, mà không biết bản thân mình cũng thê thảm vậy. Cười xong, Lý Bảo Bảo bình tĩnh lại. Hắn biết mình bị xử ra nông nỗi này hoàn toàn là vì không có đồ chơi. Lúc này Lý Bảo Bảo mới biết giang hồ hiểm ác. Giang hồ không dễ lăn lộn như mình nghĩ. Hơn nữa súng có thể không nổ, nhưng nhất định phải có. Lúc ba người về đến tiệm băng đĩa, đã là nửa đêm về sáng rồi. Lượng Tử đang trông ở cửa, thấy bộ dạng ba người bọn họ, liền vội vàng chạy tới hỏi chuyện gì thế này. Vào phòng trong rồi nói. Trong phòng nhỏ của tiệm băng đĩa, Lượng Tử, mày có hàng nóng không? Lý Bảo Bảo không ngờ tới, người đầu tiên hỏi về súng lại là anh vợ Trần Phong. Anh luôn nghi anh vợ mình lăn lộn chẳng ra gì, chính là vì quá nhát. Đồ chơi thì em không có. Làm cái gì? Lượng Tử, anh không cần biết mày dùng cách nào. Kiếm cho anh một cây phun tử về đây. Mẹ kiếp, tao phải tiễn thằng Mã Thọt đi. Sao vậy? Bọn nó dùng hàng nóng à? Nếu không bọn tao có bị tần thành thế này không? Được rồi Lượng Tử, mày thật sự phải kiếm cho anh một cây phun tử. Anh nghĩ kỹ rồi.
Chúng ta có thể không nổ súng, nhưng cái thứ đồ chơi này chúng ta phải có. Báo ca, em không có cửa mà. Lượng Tử lúc này vẫn còn đang rất ngơ ngác. Cậu ta không hiểu là đi đưa tiền thôi. Sao lại bị đánh đến mức này? Ngay đúng lúc này, bên ngoài cửa sau vang lên tiếng bước chân dồn dập. Phía sau cửa tiệm băng đĩa là một con hẻm rất nhỏ hẹp, vì không có mấy ai qua lại. Trên đường mọc đầy cỏ dại. Nửa đen nửa hôm thế này, kẻ nào lại lảng vảng ở đây chứ? Ra xem đi, Lý Tiểu Hổ lập tức cảnh giác. Chỉ sợ là đám mã thọt đến gây sự. Khi 4 người ra khỏi cửa, nhìn thấy trên bãi đất trống có một người đang nằm. Rõ ràng là một gã đàn ông, nhưng trên đầu lại thắt một cái bím tóc nhỏ. Điều khiến người ta kinh ngạc nhất là thằng tóc bím cả người đầy xi râu, trên chân trái còn cắm một con dao găm. Chuyện gì thế này? Kẻ nào đây? Huynh đệ, cứu mạng! Lý Bao Bão nhìn về phía Đại Hán. Đại Hán nhếch mép nhìn sang Lượng Tử. Lượng Tử nhún vai rồi lại nhìn về phía Trần Phong. Trần Phong vậy mà lại quay người bỏ đi luôn. Tao về nhà đây. Mấy đứa tụi mày đừng có lo chuyện bao đồng. Nhìn hắn thế này chắc là bị kẻ thù truy xử rồi. Lúc này Tiểu Biện cố đưa tay ra cầu cứu. Lý Bao Bão liền định thần lại, đưa vào trong nhà trước đã. Lượng Tử, mày đi tìm bác sĩ đi. Xem cho anh bạn này một chút. Cũng xem cho tao với Đại Hán luôn, được không? Chỉ trong một đêm, khu Tam Mã Lộ đã xôn xao hết cả lên. Tin đồn Lý Bảo Bão dàn xếp cho nhà máy thép bị lan truyền. Vì quá ra vẻ nên đã bị mã thọt dạy cho một bài học. Còn có người nói lúc tan làm thấy Lý Bảo Bão về nhà quỳ lại 100 cái, thế mới giữ lại được cái mạng. Tóm lại là càng đồn càng ảo. Bản tính con người vốn là vậy. Lúc Lý Bảo Bão phất lên thì ai nấy đều tâng bốc. Giờ mày bị người ta tác động thì những kẻ vốn dĩ đã ngửa mắt với mày dĩ nhiên là sẽ bỏ đá xuống giếng. Trần Tiểu Văn lại lần nữa yêu cầu Lý Bảo Bão cùng mình đi làm thuê, nhưng đã bị khước từ. Chỉ vì kiếp này anh đã hạ quyết tâm phải lăn lộn giang hồ. Chút thương tích này có thấm vào đâu. Buổi trưa, Lưu Đại Long đến. Lần này Lưu Đại Long không hề bỏ đá xuống giếng, ngược lại còn cảm thấy hơi có lỗi với Lý Bảo Bão. Báo tử, đây là 1.500 tệ. Giám đốc Ngưu đưa cho chú 1.000. Không, tôi không thêm cho chú 500 nữa, coi như là tiền thuốc men. Anh cầm tiền về trước đi, đợi tôi xử lý xong mã thọt, lúc đó đưa tiền cũng chưa muộn. Không phải, báo thí của giám đốc là ông ấy sẽ tìm người khác. Dù sao thì chú cũng, thôi bỏ đi. Lý Bảo Bão lời nói nhảm thêm. Anh thấy vị giám đốc này sống không biết điều. Dù anh có ngã ngựa, nhưng dù sao cũng là vì giúp nhà máy dàn xếp mà bị. Làm giám đốc mà chẳng thèm đến hỏi thăm lấy một câu sao? Đi đi. Đại Hán lúc này tâm trạng cũng rất tệ. Thấy Lý Bảo Bão không muốn tiếp Lưu Đại Long, liền đuổi Lưu Đại Long đi. Nghe nói sau khi Lưu Đại Long quay lại nhà máy, đã cãi nhau một trận với tên giám đốc Ngưu kia. Cuối cùng hai người quay sang chửi bới nhau. Ngay chiều hôm đó, Lưu Đại Long đã bị giám đốc Ngưu đuổi việc. Chiều hôm đó, Tiểu Biện đã tỉnh lại. Người này tuổi tác tương đương Lý Tiểu Hổ, thể hình bình thường nhưng trông lại rất lanh lợi, đôi mắt rất sâu, mang lại cảm giác bí ẩn và thâm sâu khó lường. Chú rể, anh đã cứu tôi. Cứ coi là vậy đi, tiện tay thôi mà. Người anh em họ gì thế? Lý Bảo Bão, cứ gọi tôi là Bảo Bão được rồi. Cảm ơn nhé. Này, cậu em, uống nước đi. Không uống. Hút thuốc không? Không hút. Thế ông cần cái gì? Cho chai bia đi. Uống rượu à? Yên tâm, tôi trả tiền mà, đủ. Lý Bảo Bão bị Tiểu Biện làm cho phì cười. Thấy người này cũng thú vị phết. Làm gì có ai bị thương nặng tỉnh lại đã đòi nhậu. Sau đó, Tiểu Biện không cảm xúc quan sát Lý Bảo Bão. Lý Bảo Bão bị nhìn tới mức lạnh cả gáy. Thế ông bị ai tần à? Ha ha, lỡ tay lật thuyền chút thôi, nên bị người ta bắt nạt. Cũng không có gì to tát. Thằng nào bắt nạt ông? Lý Bảo Bão nghe giọng của Tiểu Biện, vậy mà lại có chút lạnh lẽo. Đừng hỏi tôi nữa ông bạn, tôi còn đang định hỏi ông đây. Ông bị làm sao mà thương nặng thế này? Tôi đang bị kẻ thù truy sát. Tôi vừa tính kỹ rồi. Báo ca, anh là ân nhân cứu mạng của tôi. Tôi sẽ gọi anh là Báo ca. Tôi muốn nói với anh là đám người muốn xử tôi có thể sẽ tìm đến đây. Nếu anh thấy sợ, tôi sẽ đi ngay bây giờ. Nhưng Lý Tiểu Hổ nghe xong thì ngẩn người. Anh cũng không hỏi thêm gì nhiều. Đúng là cứu người thì cứu cho chót, tiễn Phật thì tiễn tới Tây Phương.
Cậu cứ yên tâm dưỡng thương, mảnh đất nhỏ này tôi vẫn lo được. Báo ca, anh cứ nhịn một chút đi. Đợi vết thương của tôi đỡ hơn chút, tôi sẽ đi báo thù cho anh. Yên tâm đi, bất kể là đứa nào dám bắt nạt anh, tôi sẽ tiện hắn đi. Lý Bảo Bảo lại sững người. Anh vạn lần không ngờ tới Tiểu Biện đã ra nông nỗi này mà còn dám nói thế. Hơn 9 giờ tối hôm đó, Lý Bảo Bảo ở trong phòng thấy ngột ngạt, bèn kéo cái ghế ra ngoài cửa định hóng gió chút. Ngay lúc đó, một chiếc xe hơi Santana mới tinh dừng lại trước cửa tiệm. Phải biết là ở thời đại này, mặc dù Santana không hẳn là xe siêu sang, nhưng chắc chắn cũng là hàng xa xỉ rồi. Tính trên cả thành phố Tùng Giang, kẻ đi được loại xe này chắc chắn không giàu thì cũng có quyền thế. Lúc này có 3 người bước xuống xe. Tất cả đều mặc vây xi đen, khí chất đầy mình. Kẻ cầm đầu tầm 40 tuổi, 2 gã còn lại tầm 20 mươi mấy. Xem phim à? Cậu là ông chủ đấy à? Ở đâu đến thế? Này người anh em, hỏi cậu chút việc. Mấy ngày gần đây, cậu có thấy gã thanh niên nào thắt bím tóc không? Chắc là đang bị thương. Là nam giới những năm 80, bỏ ra 3.000 tệ mở tiệm bằng đĩa làm ăn. Không ngờ ngày đầu tiên đã có đại ca xã hội tìm đến cửa. Nghi ngờ tiệm bằng đĩa của tôi đang giấu người hắn tìm. Dựa theo mô tả của đại ca đó, tôi biết Tiểu Biện đang nằm phía sau tiệm, chính là người mà gã đại ca đó đang tìm. Nhưng tôi không định tiết lộ tin tức của cậu ta, chỉ vì tôi thấy Tiểu Biện trên người ẩn giấu điều gì đó không tầm thường. Nối tiếp tập trước, quanh khu Tam Mã Lộ này, tôi thật sự chưa thấy người đàn ông nào thắt bím tóc cả. Gã đàn ông rõ ràng không tin lời Lý Bảo Bảo nói, bắt đầu dò xét xem liệu Lý Bảo Bảo có đang nói dối không. Được rồi, không thấy thì thôi vậy. Tụi tôi vào tiệm bằng đĩa của ông dạo một vòng được chứ? Muộn rồi, tụi tôi không xem phim. Tham quan một chút không được sao? Không cho tham quan. Gã đại ca giang hồ không nói gì nữa, bước lùi lại một bước. 2 gã đầu đinh bên cạnh lập tức tiến lên. Cho mày mặt mũi rồi đúng không? Thằng danh, tránh ra, để tụi tao vào trong xem thử. Làm gì đó, kiếm chuyện à? Anh em ơi, mau ra đây, mau ra đây. Cùng với tiếng hô hoán hùng hổ, Lượng Tử dẫn theo một đám bạn đi ra. Đù, định hù dọa ai đó? Sao hả, định cậy đông hiếp yếu à? 2 gã đầu đinh thấy có nhiều người đi ra, chẳng những không sợ, mà ngược lại còn tỏ vẻ phấn khích. 3 thằng tụi mày nghe cho kỹ đây. Xem phim thì tao hoan nghênh, còn muốn kiếm chuyện tham quan thì mơ đi. Tao bảo đảm tụi mày không lết ra khỏi Tam Mã Lộ đâu. Gã đại ca đứng sang một bên, nhìn đám người Lý Tiểu Hổ với vẻ khinh bỉ. Dường như trong mắt gã, hơn 20 con người này cũng không đủ cho 2 đàn em của gã xử lý. Đột nhiên Lý Bảo Bảo kinh hãi nhận ra, tay của 2 gã đầu đinh trước mặt đang đặt ở vị trí trước ngực. Hàng nóng, 3 tên mặc vê xi này chắc chắn là tay sai của đại ca nào đó rồi. Xem ra Tiểu Biện bị bọn chúng làm bị thương. Bọn chúng đến để tìm thù. Ông chủ quý tính là gì? Tôi họ Lý. Được rồi, không có gì nữa. Người đàn ông trung niên gật đầu, quay người rời đi. 2 gã đầu đinh đặt tay trước ngực, dùng ánh mắt hung ác liếc nhìn Lý Bảo Bảo mấy cái. Lúc này mới quay người, bước chân vững vàng và không chút hoảng loạn. Lượng Tử thấy không đánh nhau nữa, cũng không để tâm mấy, liền gọi mọi người vào nhà tiếp tục xem phim. Lý Bảo Bảo thì một mình đi vào phòng sau. Anh nhất định phải hỏi cho rõ, xem rốt cuộc Tiểu Biện là hạng người nào. Rắc rối không thể cứ thế mà rước vào thân được. Nhưng khi Lý Bảo Bảo đi tới hậu viện, lại chẳng thấy bóng dáng Tiểu Biện đâu. Thằng nhóc này chạy mất tiêu rồi. Lý Bảo Bảo nhất thời giờ khóc giờ cười vì bực bội. Không phải anh mỉa mai chuyện Tiểu Biện bỏ trốn, mà chỉ nghĩ là trước khi đi, sao cũng phải chào mình một tiếng chứ. Tiểu Biện rời đi được 3 ngày, Lý Bảo Bảo chẳng làm gì cả. Ngược lại, ông anh vợ thì không chịu ngồi yên, ngày nào cũng kéo Lượng Tử đi khắp nơi tìm đồ chơi. Thời buổi này tìm đồ chơi thực ra không khó, cái khó là người ta căn bản không cho mượn. Bên Lý Bảo Bảo thì không có động tĩnh gì. Nhưng ở phía Mã Thọt, Sao Huyệt vừa đón tiếp 2 vị khách mới, nói chính xác hơn là 2 kẻ tàn phế. Tôn Cương và Lừa Tử trước đây quan hệ cũng bình thường, chỉ vì cả hai đều bị Lý Bảo Bảo xử đẹp, nên từ đó trở thành huynh đệ cùng cảnh ngộ, ngày nào cũng nhậu nhẹt bàn cách trả thù Lý Bảo Bảo. Hôm nay đến chỗ của Mã Thọt cũng là vì bọn chúng nghe nói Mã Thọt mấy hôm trước đã đuổi được Lý Bảo Bảo đi, nên mới tìm đến cửa muốn nhờ gã ra tay. Mã ca, nhờ anh giúp một tay. Vừa nói,
Tôn Cương và Lừa Tử lần lượt móc từ trong ngực ra mỗi người một sấp tiền. Không cần đếm cũng thấy được. Đó đều là những sấp 1.000 tệ còn nguyên niêm phong. Tổng cộng là 2 vạn. Mã Thọt lập tức nở nụ cười. Vì gã đã đoán được là phải giúp việc gì rồi. Dĩ nhiên Mã Thọt vốn không muốn xử lý Bạo Bão. Nhưng không cách nào vì đối phương đưa quá nhiều tiền. 10 giờ tối. Đột nhiên bị mất điện. Tiệm băng đĩa không thể tiếp tục kinh doanh. Bất đắc dĩ, 3 người Lý Bạo Bão định bày chút rượu ra uống. Vừa mới uống được một lúc, Trần Phong và Lưu Đại Long lần lượt bước vào. Chuyện gì thế này? Lý Bạo Bão hỏi Lưu Đại Long. Vì cái người tên Lưu Đại Long này bình thường vốn chẳng mấy khi hòa đồng. Tôi bị nhà máy đuổi việc rồi. Con vợ tôi lại còn đang đòi ly hôn nữa. Mẹ kiếp. Tất cả là tại lão Mã Thọt đó hại tôi. Vừa nghe thấy tên Mã Thọt, mấy anh em đều im lặng. Dẫu sao lúc này họ vẫn chưa đấu lại lão ta. Báo ca, theo em thấy, hay là mình đi rình lão Mã Thọt đi. Thằng danh đó đâu thể lúc nào cũng có người vây quanh. Chỉ cần hắn không có đồ chơi thì hắn cũng chỉ là hạng tôm tép thôi. Tao nói thật đấy. Chỉ cần Mã Thọt không có người, không có đồ chơi thì xử hắn chỉ là chuyện nhỏ. Thôi đi, không dây vào được thì đừng dây vào. Đám đó toàn là lũ điên thôi. Lỡ đâu chúng nó dám dùng đồ chơi tiễn mình đi thật đấy. Nghe anh em nói xong, Lý Bạo Bão không lên tiếng. Anh cũng đang cân nhắc xem có nên đi rình Mã Thọt không. Lúc này Lưu Đại Long đập bàn đứng dậy. Lượng Tử, mày nhát từ bao giờ thế hả? Chẳng phải chỉ là lão Mã Thọt thôi sao? Đi, tối nay chúng ta đi rình lão. Đến lúc đó tao sẽ ra tay trước. Ngay lúc này, cánh cửa bị đá văng ra. Đứa nào đấy? Lưu Đại Long đang cơn nóng giận, quay người đi thẳng ra cửa. Gã này bình thường vốn không gan lì thế đâu. Nhưng vì dạo này gặp quá nhiều chuyện xui xẻo nên rất muốn tìm ai đó để trút giận. Thế nhưng giây tiếp theo, ngoài sân truyền đến tiếng Lưu Đại Long cầu xin. Đại ca, đừng làm bừa mà. Có chuyện gì thế? 4 người vội vàng chạy ra sân. Chỉ thấy trên đầu Lưu Đại Long đang bị một họng đồ chơi đen ngòm dí vào. Người cầm đồ chơi không phải ai khác, chính là chiến tướng số 1 dưới trướng Mã Thọt đến Lửa Béo. Đứa nào dám động đậy tao tiễn đi luôn. Một chiến tướng khác của Mã Thọt là Lão Hắc cũng đang cầm đồ chơi chỉ vào Lý Bạo Bão và đám anh em. Ha ha ha, ngoài cửa vang lên tràng cười lớn. Chỉ thấy Mã Thọt tay cầm một khẩu phun tử, vẻ mặt đầy ngông cuồng dẫn theo một đám người đi vào. Đừng xử tôi, không liên quan đến tôi đâu. Lưu Đại Long vừa rồi còn đang định ái phong, vừa thấy Mã Thọt mang theo bao nhiêu người đã khiếp vía, lại còn có 3 khẩu phun tử nữa, trong nháy mắt đã sợ đến mức hèn như chó. Chỉ thiếu nước quỳ xuống dập đầu thôi. Mã Thọt, rốt cuộc ông có ý gì đây? Bạo Bão à, tôi đây cũng chẳng muốn bắt nạt các người, nhưng biết sao được, nhận tiền của người ta thì phải giúp người ta giải quyết thôi. Mày đang làm việc cho kẻ khác sao? Lý Bạo Bão lờ mờ đoán ra được rồi. Nào, 2 người vào đi. Chỉ thấy Tôn Cương và Lừa Tử đang ngồi trên xe lăn được người ta đẩy vào. 2 tên lưu manh già này tuy đều đã tàn phế, nhưng lại tỏ vẻ cực kỳ ngông cuồng. Lý Bạo Bão, mày không ngờ tới đúng không? Mẹ mày, hôm nay mày tiêu đời rồi. Được rồi, Lý Bạo Bão thấy tình hình đã thế này thì cũng chẳng còn gì để nói nhảm nữa. Kẻ báo thù đã tới rồi, vậy thì trận này chắc chắn phải đánh thôi. Đại hán, 3 người họ cũng chẳng hề nao núng, đứng bên cạnh Lý Bạo Bão. Lý Bạo Bão, quỳ xuống cho lão tử. Quỳ xuống đi, tất cả quỳ xuống hết đi. Lưu Đại Long đang quỳ trên mặt đất, hướng về phía 4 người họ liên tục xua tay. Ngoan cái con khỉ, vừa nãy chẳng phải mày hổ báo lắm sao? Vừa thấy đồ chơi là hắn đã sợ đến nhũn cả người. Mẹ mày, nếu là đàn ông thì đứng dậy đi. Chúng ta liều mạng với bọn chúng. Mày ra vẻ lắm đúng không? Muốn heo hả? Lừa Béo và Lão Hắc lần lượt chĩa họng đồ chơi vào đầu Lý Bạo Bão và Trần Phong. Mày dám nổ súng không? Đại hán không biết là thiếu não hay là thật sự gan dạ, lúc này rồi còn trợn mắt gào thét. Mày nghĩ tao không dám à? Mã Thọt gầm lên một tiếng. Trong chớp mắt, cả hiện trường im phăng phắc. Phía Lý Bạo Bão tổng cộng có 5 người. 1 người đang quỳ, 3 người bị họng đồ chơi dí vào đầu. Tình cảnh này đối với bọn họ quá bất lợi. Tình thế cứ như vậy mà giằng co. Mã Thọt quay người nhìn về phía Tôn Cương và Lừa Tử. Ý là có chắc chắn muốn xử lý mấy đứa này không? Làm đi, xử hết cả bọn Lý Bạo Bão cho tao. Mã Thọt sau khi nhận được ám hiệu đã chĩa họng đồ chơi thẳng vào Lý Bạo Bão.
Ngay lúc ngàn cân treo sợi tóc, tiếng bước chân dồn dập từ xa vọng lại. Bỗng vang lên tiếng quát, thằng nào đang làm màu ở đây thế?